Chào mừng các bạn đã đến với Study in Wales 101. Đây là series được phối hợp thực hiện bởi Hội đồng Anh và chương trình IELTS Face Off. Vậy là ngày hôm nay đã là tập cuối của series này rồi. Như Khánh Vy đã nói từ đầu chương trình thì chúng ta sẽ tìm hiểu về 8 trường đại học tại Wales. Chúng ta đã tìm hiểu 6 trường rồi. Cho nên tập này chúng ta sẽ tìm hiểu nốt 2 trường đại học tiếp theo còn lại trong chuỗi 8 trường đại học. Và chắc chắn đây là những ngôi trường đại học cực kỳ chất lượng, cực kỳ tuyệt vời tại Wales, là một điểm đến mà các bạn không thể bỏ qua. Còn bây giờ thì hãy cùng mình theo dõi một đoạn video clip ngắn về một trường đại học trong 2 trường đấy nhé. Xin mời. Các bạn vừa theo dõi một đoạn video clip về trường đại học Wrexham. Khánh Vy xin phép được cung cấp một số thông tin về ngôi trường này. Đây là ngôi trường được thành lập từ năm 2008, chỉ mới có một cơ sở tại thời điểm đấy. Còn bây giờ thì trường đã có thêm 2 cơ sở rồi. Và trường được đánh giá là một trong những trường đại học trẻ nhất và có tốc độ phát triển nhanh nhất tại UK. Nghe rất là xịn sò đúng không? Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng kết nối với một gương mặt khá là quen thuộc trong chuỗi series Study in Wales 101. Xin mời kết nối. Hello, chị Thảo. Welcome back to Study in Wales 101. How are you? Hi, studio. Thank you for having me here. My name is Thu Thảo, and I'm currently a PhD student in Cardiff University. This is my 5th year studying in Cardiff University, and I absolutely loved it. And I can't wait to share with you my experience and also what I know about Cardiff University, so that it can help you to make your choice of choosing a university to study at Cardiff. My major is business and management, which is what I've been studying for the past about 8 years, and I really like it. Currently, I'm doing my own research in the development of Vietnamese small medium enterprises in Vietnam. Yeah, that's about me. So in this episode, we are going to talk about your experience in universities in Wales. First question, did you have any culture shock when you first came here? I think so. I think the cultural shock is something that you will experience throughout your study. I've been here for more than 4 years, but I still experience culture shock every day. Just to give you an example, it's just that the words that people use in Vietnam, what I studied was American English. So a lot of words that we use have a different meanings here, so we had to be really careful when you communicate, and that's what you're gonna pick up during your study as well. In terms of people and living, I think Cardiff is quite easy to adapt, I would say, because the city is quite small. If you used to live in Hanoi or Ho Chi Minh City, then I think that you wouldn't have any problem trying to settle in Cardiff. Everything is in walking distance, so as a new student, when I arrived, it took me about 10 minutes to find a way to the city center, and that's where you can get everything as you need as a new student. Also, during the induction week, there will be a lot of events for students to gather, to get to know each other through events organized by the student union. So it creates an opportunity for you to kind of meet other students and see how they're coping with being in a new place as well. There are also events for international students as well. So if you want to make new friends during your first few weeks here, then there are plenty of
of chances for you to do that. I assume there are Vietnamese students in Cardiff University, right? So did you guys connect with each other? In terms of the number, I think Cardiff University doesn't have that many Vietnamese students as we would have wanted. We've talked about creating a Vietnamese student association, society, but because of the number, we haven't been able to. But if we have more Vietnamese students coming, then it would be amazing that we can do something together as a community. So you have 5 years experience in Cardiff University, learning both PhD and master, which is very impressive. Can you tell us more about the differences between PhD and master degree? Thank you for the question. I think there's a lot of differences between doing a master's and doing a PhD. When you're a master's student, you're more you would learn more new subjects, for example. So if you study a top master degree, you would go to lectures, tutorials, you would do group work, assignment. With PhD, you have none of that. You only have one big project ahead of you for 3 years, and you have to work very independently. There's no more group work. You have to read by yourself, have to research, do your own contact. And basically become a researcher by the end of the degree. With master degree, now in Cardiff University, I felt like the lecturers start to involve more practicality into their teaching. So as a master student, you're probably being exposed more to case studies, more kind of real cases, and trying to analyze them, and the outcome of the master degree doesn't need to be progress to a PhD like I did, but the majority of students would go to work. So during the master degree, the content would more about preparing you to perform well in the workplace and be able to advance your career further, compared to from an undergraduate degree. With the PhD though, you would have opportunity to teach. So if you're a PhD student in Cardiff University, you can lead tutorials for undergraduate and postgraduate master students in the business school. Myself, I have taught several subjects in cross-cultural management, introduction to management theories, and those are the opportunities for PhD students to have hand-on teaching and experience. And I've taught students from everywhere around the world as well, because Cardiff University is very diverse in terms of students. So it's a really great opportunity if you want to be a lecturer in the future. So how did you find the courses? What was the application process? So in terms of applications for the master degree, I think it's really straightforward. You only need to gather the required documents, for example, IELTS, your transcript, your graduation certificate, and then put all together and fill in your application, and then you need to wait for a few weeks for a decision from the admissions office. With the PhD, it's a little bit more complicated because you would need to find or to be assigned a supervisor. So we usually start with building our own research proposal. So it's a document to tell the university or the potential supervisor of what we want to do, what we want to research, and what interests us, and how we imagine that we will finish the PhD. So as you get that, you can start approaching supervisors. There's a list of academic staff on the Cardiff Business School website that you can go to and see who can be your potential supervisor. You can contact them, show them your proposal, and if they agree, then you can process you can process other stuff in the application, like the reference letter, your transcript, your personal statement, and everything is done. I think as long as you have someone
who accepted your proposal as a supervisor, I think that you have about 80-90% chance of being admitted to a PhD program. But the proposal is probably one of the most important documents in a PhD application. Many young Vietnamese students often think that studying abroad is a big thing. Yeah, that's obviously a big thing, but they don't know where and how to look for the opportunities and how to get started. So do you have any advice for them? Yeah, I think this is a very, the main problem with students in general when trying to find an opportunity to go study abroad. Before I did my master degree, I didn't really have a long time to think about where I would go, what I would study, but I think that you can make a decision based on what interests you the most. So by that time, I've studied business for 4 years. I'm really interested in like a short course, because in the UK a master degree is only 1 year long compared to 2 years in other countries, and it's a big plus. And also I care about living expenses as well, because I didn't have much money to spend on the course, so I have to look at cities that are more affordable to students, and Cardiff is the perfect choice. So not only the teaching and research quality is excellent, but also Cardiff City is really affordable for students. The rent, and also money spending on food and entertainment compared to other cities, I think you can save quite a bit as a student, and it's very close to London and Bristol as well. So if you want a night out, a weekend away, treating yourself for your hard work, you can just take a train to Bristol or a 4-hour coach to London and spend a weekend there, and then come back to a peaceful place that is more suitable for study, in my opinion. Those are the criteria that I looked at. For yourself, I think for anyone who wants to study abroad, then you could do the similar thing. List out what is more important to you in terms of criteria that you would choose country or university or subjects, and then really do research about it. What I usually found is that students don't do much research on the topic, on the university. It would be very helpful for you to go on the university website. I think everything is there, and also look for support as well. For example, if you think Cardiff University is the right choice for you, or the potential choice, you can go on the website to learn more about the content of the course, what is there, and also you can talk to the university staff about any questions that you have. And then Cardiff University also have a system we call Unibuddy as well, which connect you to current students in Cardiff University in multiple majors. So if you want to study psychology in Cardiff University, you can go on Unibuddy and then find someone who is studying psychology in Cardiff University, and then have a chat with them about what they like or dislike about the course, and then find as much information as you could, and then make your decision based on that. And that would be my advice. I mean, I'm a huge fan of you. I look up to you I admire all of your experiences in PhD and Master in Cardiff University. And thank you so much for joining the show. And I wish you best of luck and wish to see you again soon in the future. Và vừa rồi là cuộc chia sẻ trò chuyện với chị Thảo, người học cả tiến sĩ và thạc sĩ tại trường đại học Cardiff. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn video clip ngắn về một ngôi trường cuối cùng trong chuỗi 8 trường tại xứ Wales. Xin mời.
các bạn vừa theo dõi đoạn video clip về trường đại học AB và Khánh Vy xin phép cung cấp một số thông tin cho những bạn hứng thú. Trường đại học AB được thành lập vào năm 1872 với tên gọi là University College Wales và đây là trường đại học được xếp vào top 50 trường đại học hàng đầu của Vương quốc Anh trong bảng xếp hạng quốc gia và trường đã trở thành trường đại học đầu tiên được trao giải thưởng danh giá Đại học của năm về chất lượng giảng dạy bởi The Times trong 2 năm liên tiếp là năm 2018 và 2019. Nghe rất là xịn sò phải không các bạn? Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với những phần chia sẻ trò chuyện đến từ các cựu du học sinh và cùng lắng nghe những trải nghiệm của họ nhé. Xin mời kết nối ạ. Chúng ta đang kết nối với một gương mặt rất nổi bật của trường đại học South Wales đã tốt nghiệp và hiện đang làm giáo viên. Xin chào bạn Thanh, bạn có thể giới thiệu qua một chút về bản thân mình cho quý khán giả được không? Chào bạn và các bạn đang có mặt ở trường quay ngày hôm nay. Thì đây là một vinh dự cho Thanh khi có mặt ở cái buổi chia sẻ về alumni của USW. Ngày hôm nay hiện Thanh đang là giảng viên của trường đại học Văn Lang, thành phố Hồ Chí Minh. Tại sao Thanh lại quyết định chọn học tại South Wales? Thực sự thì đi du học là một cái ước mơ hoặc cũng như là một cái niềm đam mê mà Thanh đã có từ ngay khi bước chân vào trong môi trường đại học rồi. Tuy nhiên vì có thể là lúc mà môi trường đại học mình vẫn chưa có chuẩn bị đầy đủ cũng như là kỹ năng sống hay là hoặc là về tiếng Anh, cho nên mình đã cứ ấp ủ và nuôi dưỡng cái đam mê đó của mình trong suốt 3 năm và đó là thời gian mình chuẩn bị mọi thứ. Và khi năm cuối cùng thì mình có biết được thông tin của trường mình là có liên kết với trường South Wales, nên mình đã apply cho chương trình cũng như là xét thấy rằng mình đủ cái điều kiện để mình có thể tham gia ngành học ở South Wales, ngành top up. Và lý do mình chọn South Wales là bởi vì thứ nhất là bản chất của mình thì có thể là không thích cuộc sống nó quá nhộn nhịp, và South Wales là một cái nơi lý tưởng để mình có thể sống với cái phong cách mà mình muốn, là mọi thứ đều nhẹ nhàng, cuộc sống yên bình. Và đồng thời thì chia sẻ vui là do Thanh rất là thích một con động vật như là chó Corgi, mà Wales là nơi nguồn gốc của con chó đó luôn, cho nên là quá nhiều yếu tố hội tụ vô xứ Wales, thành ra là Thanh quyết định Thanh chọn trường South Wales, cũng như là cái học bổng mà trường South Wales offer cho sinh viên Việt Nam rất là tốt, cho nên là Thanh đã chọn trường. Khi apply vào trường thì bạn đã cần chuẩn bị những gì? Thường khi apply thì đương nhiên là những cái điều kiện căn bản, thứ nhất là về học bạ mình phải có, cũng như là mức điểm trong học bạ GPA phải trên tổng 7 chấm nếu Thanh nhớ không nhầm. Đồng thời là tiếng Anh IELTS chắc chắn là Thanh đã đạt được 6.5 IELTS, và cũng như là reference letter là viết những cái mong muốn của mình trong khóa học mà mình mong muốn, để từ đó có thể mình cứ gửi cho trường và trường sẽ xét cái reference letter để từ đó có thể hỗ trợ mình tốt hơn trong quá trình học về sau. Như Thanh nói rồi ha, thì là reference letter, bảng điểm GPA, IELTS, và có thể là về chứng minh về tài chính, thì đó là điều bắt buộc khi bạn muốn apply visa cho các nước. Và một cái nữa quan trọng nữa đó chính là những cái sự chuẩn bị về tinh thần hoặc là những cái thông tin về cái vùng mà bạn sắp đi. Thì khi mà trước khi Thanh bắt đầu đi thì Thanh đã có lên nghiên cứu về thông tin của trường, các campus của trường, cũng như là các thông tin về thức ăn, con người ở khu xứ Wales. Thanh có những khó khăn gì khi học tập và sinh sống tại Wales không? Trộm ví là mọi thứ đã diễn ra rất là tốt với Thanh, bởi vì Thanh là một người rất là thích social, nói chuyện với mọi người, cho nên khi vừa qua tới trường, để một tuần đầu tiên để bắt đầu quen được cái không khí, thức ăn và cái giọng của người ta, thì Thanh đã bắt đầu giao lưu với các bạn trong lớp, có giao lưu với cả giảng viên luôn. Khi mà mình còn hỏi bài thì họ rất là nhiệt tình, họ support mình rất là nhiều. Bạn bè bên đó thì Thanh có các bạn như là người bản địa là người Anh, hoặc là các bạn từ châu Âu tới, thì Thanh đã bắt chuyện và làm bạn với họ, cho nên đối với Thanh là cái trải nghiệm nó rất là thú vị, và mọi thứ đã giống như mình mong muốn, là một môi trường mới, bạn bè mới, mọi người đều hòa đồng, và kể cả bản thân mình cũng hòa đồng. Vậy trong lúc theo học thì Thanh có đi thực tập không, và nhà trường đã giúp đỡ mình như thế nào? Bạn có thể chia sẻ được không? Thực ra thì thường trường khóa học của Thanh nó cũng không có cái offer internship, nhưng trộm ví, phải nói dùng từ trộm ví, bởi vì mình rất là may mắn khi mà như Thanh nói là Thanh thường hay giao tiếp với giảng viên. Thường Thanh và giảng viên là professor của Thanh là về chuyên ngành trưởng bộ môn của logistics và supply chain á, thì vào các ngày sáng thứ bảy á, thì
lớp Thanh hay đi cà phê với giảng viên, với thầy. Thì trong một cái trường hợp vào sáng thứ Bảy đó thì Thanh ngồi nói chuyện với thầy, là Thanh cũng chia sẻ cái mong muốn, suy nghĩ của mình rằng á là đang rất muốn có thêm những kinh nghiệm về ngành của mình, và đang có mong muốn là trải nghiệm về những cái trải nghiệm làm việc tại một đất nước Anh, một môi trường làm việc rất là phát triển như thế này. Thì thầy đã chia sẻ với Thanh về cái cơ hội công việc đó ở công ty là Continental, chuyên sản xuất thắng và lốp xe cho các hãng xe hơi lớn như BMW, Mercedes, Jaguar, Land Rover. Thì thầy đã nói cho mình về cái cơ hội nghề nghiệp ở công ty đó, và giới thiệu cho mình là hạn apply là khi nào, và đưa cho mình cái link của công ty để mình có thể apply. Thế là Thanh đã về và Thanh chuẩn bị cái CV của mình, cũng như là viết cái cover letter mà mong muốn. Lúc đó rất hồi hộp luôn, bởi vì mình thật sự là muốn có cơ hội có thể là internship. Và rất là may mắn khi công ty đã gọi tên mình để trở thành một cái thực tập sinh của công ty trong suốt 5 tháng. Theo Thanh thì khi đi thực tập chúng ta cần chuẩn bị những gì? Thứ nhất thì là về CV. Bản thân của Thanh là do đi học từ đại học và thẳng lên luôn cả thạc sĩ, cho nên chắc chắn một điều là về kinh nghiệm việc làm Thanh sẽ không có nhiều. Nhưng trong CV thì mình đã highlight lên những cái kỹ năng và kiến thức mà mình thấy nó liên quan tới cái vị trí mà mình đang apply. Đồng thời trong cái cover letter mà mình gửi công ty á, mình thể hiện cái sự mong muốn của mình trong cái phát triển nghề nghiệp trong cái ngành logistics và supply chain rất là nhiều. Và khi mà họ gọi mình tới phỏng vấn á, thì mình cứ tự tin và mình thể hiện cho họ thấy quyết tâm và cái mong muốn của học hỏi của mình, thì chắc chắn một công ty nào cũng sẽ sẵn sàng tạo điều kiện cho bạn để bạn có thể làm việc ở công ty. Thanh nhận thấy như thế nào về chương trình học của mình, và những gì mình học tại trường đã giúp mình như thế nào trong công việc hiện tại? Bản thân Thanh là một người thích cái gì mà nó quốc tế lắm, cho nên khi mà Thanh chọn cái ngành này á, thì Thanh đã thấy được cái sự phát triển của ngành ở Việt Nam mình, và hiện nay các trường đại học đang bắt đầu có những cái chuyên ngành về logistics và supply chain. Chính vì vậy khi mà mình mang cái bằng USW về Việt Nam với chuyên ngành logistics và supply chain thì đương nhiên là nó sẽ giúp mình trong cái việc mà mình apply cho một cái vị trí giảng viên về chuyên ngành logistics và supply chain, bởi vì chưa có nhiều người có thực sự là đúng chuyên ngành trong cái ngành này, cho nên là đương nhiên là bước đầu tiên là sẽ dễ dàng hơn cho mình. Và thứ nhất, thứ hai là khi mình đã có được cái trải nghiệm về thực tế làm việc ở bên nước ngoài về cái bộ phận đúng chuyên ngành của mình, cũng như là đã tiếp thu được những cái kiến thức mà về đúng chuyên ngành của mình, thì khi về đây mình rất là tự tin khi mình có thể chia sẻ những kiến thức của mình, cũng như là chia sẻ những kinh nghiệm về chuyên ngành logistics của mình. Thành ra là mình đã pass được các vòng từ demo, dạy demo, từ phỏng vấn và để trở thành một giảng viên. Thanh có những lời khuyên nào gửi tới các bạn đang theo dõi mà muốn theo học supply chain và logistics không? Học ngành logistics của Thanh ở Đại học South Wales thì bạn đã chọn thật sự là rất là đúng, bởi vì USW được Đại học South Wales là một trong những trường được chứng nhận trong ngành logistics và supply chain là một cái certificate là CIP, là những người trong chuyên ngành international logistics hoặc là supply chain, người ta sẽ biết về cái chứng chỉ này, và chứng chỉ này là sẽ ở các nước châu Âu quốc tế người ta sẽ công nhận. Và trường South Wales là một trong những trường có được chứng nhận trong cái chứng chỉ đó, cho nên thứ nhất là bạn đã chọn đúng trường để học cái ngành đó. Và thứ hai, khi bạn muốn học ngành logistics và đặc biệt là con gái, trong trường hợp các bạn gái muốn học ngành này thì cứ theo đuổi. Vì thường khi con gái học ngành này thì người ta sẽ nói là sao bạn chọn một cái ngành mà nó cứng và nó nặng với nữ như vậy, nhưng bạn cứ theo đuổi cái ngành đó đi nếu như bạn đam mê. Và thực sự thì ngành này thì bạn phải thực sự đam mê và bạn cảm thấy rằng bạn có thể phát triển lâu dài với nó thì hãy theo cái đam mê của bạn. Cho nên là một lời khuyên nào đó cụ thể về từng người thì có thể Thanh sẽ không chia sẻ được, nhưng có thể lời khuyên lớn nhất là hãy theo đuổi đam mê của bạn. Cảm ơn Thanh về những chia sẻ vừa rồi, và chúc Thanh thật là nhiều sức khỏe và hoàn thành tốt những dự định của mình nhé. Tiếp theo, chương trình sẽ kết nối với một bạn sinh viên đến từ trường Đại học South Wales. Chúng ta đang kết nối với Ngân, một gương mặt rất là quen thuộc và đáng yêu đã từng xuất hiện trong STUDYINWALES 101 rồi. Dành cho những bạn nào mới xem thì Ngân có thể giới thiệu qua một chút về bản thân mình được không? Xin chào mọi người, thì em tên là Ngân. Em đã học ở trường University of South Wales 2 năm rồi, và hiện tại em đang học chương trình MSc Public Relations ở Wales.
Trong lúc apply khóa học thì bạn đã nhận được những sự hỗ trợ nào từ nhà trường? Dạ, thì em hầu hết các quá trình của em đều nhận được sự hỗ trợ từ trường. Đó là với lại trường University of South Wales thì có đại diện ở bên Việt Nam luôn, cho nên rất là tiện. Thì em chỉ tới đó rồi các anh chị ở đó hỗ trợ em rất là nhiều và hồ sơ cũng rất là nhanh luôn. Khi mà em qua đây thì em có tìm hiểu là trường đó là sẽ cho học lý thuyết kèm với thực hành, thì em nghĩ hai cái sẽ học đều đều nhau, nhưng mà không, bên này học lý thuyết rất là ít luôn. Thì thời gian em học một buổi cho lớp tầm 1 đến 2 tiếng, nhưng mà về cái phần thực hành á, thì được thực hành rất là nhiều nè, làm bài tập nhóm rất là nhiều và có những cái giúp mình sáng tạo hơn trong học tập. Ví dụ như cô cho mình một cái dự án nào đó rồi bắt mình cùng với các bạn á thực hiện cái dự án đó, cho mình thỏa sức sáng tạo luôn. Với những bạn đang mong muốn được học tập và trải nghiệm tại xứ Wales thì bạn sẽ đưa ra những lời khuyên như thế nào cho các bạn? Dạ, thì trước khi học ở bên này thì em tìm hiểu về trường này, tìm hiểu về ngành học của mình này. Đó là điều mà các bạn ai cũng phải làm cả. Thì cái thứ hai á, là tìm hiểu xem môi trường sống bên này, cách mọi người, văn hóa mọi người như thế nào, để khi mình qua đây á, mình không có bị sốc văn hóa. Rồi cố gắng trau dồi tiếng Anh của mình càng nhiều càng tốt. Các bạn có thể xin đi làm thêm trợ giảng ở các trung tâm tiếng Anh. Đó là việc ngày trước em làm. Thì em xin đi trợ giảng để tiếp xúc với các bạn nước ngoài nhiều hơn, để xem cách người ta sử dụng tiếng Anh như thế nào, rồi cách người ta làm việc ra sao. Cảm ơn Ngân rất nhiều vì những chia sẻ vừa rồi rất là thú vị và chân thành. Và hy vọng rằng là Ngân sẽ càng ngày càng có nhiều năng lượng và nhiệt huyết để hoàn thành thật tốt những công việc của mình nhé. Thank you, have a great day. Các bạn thân mến, vậy là chúng ta đã kết thúc 6 tập Study in Wales 101 rồi. Và trong 6 tập đó thì chắc hẳn là chúng ta đã tìm hiểu được rất là kỹ về 8 trường đại học rất tuyệt vời tại xứ Wales. Và có những cuộc trò chuyện chia sẻ với các đại diện trường này, các anh chị cựu du học sinh, các bạn du học sinh, lắng nghe những trải nghiệm của họ, lắng nghe những cái thông tin học bổng và cách thức apply, những lời khuyên rất là quý báu và giá trị. Và mình hy vọng rằng là các bạn có thể có một niềm yêu thích nào đó thật là mới mẻ với xứ Wales, bởi vì đây là một địa điểm du học cực kỳ lý tưởng, đặc biệt là dành cho những bạn nào mà muốn theo học ngành kinh doanh. Và mình hy vọng rằng là Study in Wales 101 đã phần nào đó giúp các bạn trên hành trình tìm kiếm học bổng này, hay là tìm kiếm ước mơ để thực hiện hóa ước mơ đi du học của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã luôn theo dõi cả 6 tập của Study in Wales 101. Và nếu như bạn nào muốn theo dõi các tập khác thì các bạn hãy nhớ lên trên YouTube và fanpage của IELTS Face Off để theo dõi nhé. Cảm ơn mọi người và Khánh Vi sẽ hẹn gặp lại mọi người tại các series khác của Hội đồng Anh và IELTS Face Off. Thank you and see you later.